Hello, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại với channel của mình. Lại mình đây. Ok, thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho bạn về Google Anti-Gravity 2.0. Thì đây không còn chỉ là một công cụ gợi ý code đơn thuần nữa, mà là một Agent First Deployment Platform, là một nền tảng lấy AI Agent làm trung tâm tư duy. Thì thay vì chỉ là gõ những cái dòng code gợi ý code đơn thuần, thì Google đang muốn chúng ta là giao hẳn một cái task lớn cho AI Agent của họ. Thì AI Agent sẽ tự động lên plans này, coding này, và tạo test này, và tự lên những cái website và verify cái sản phẩm mà agent tự tạo ra. Thế nhưng khi nhiều người bắt đầu tìm hiểu về Google Anti-Virus 2.0 thì có một điều mọi người rất là hoang mang là thực sự Google đang đang vận hành và chạy cái sản phẩm của mình trên hai cái version chạy song song với nhau, và đó là Anti-Gravity 2.0 và Anti-Gravity IDE. Thì trong quá trình tìm hiểu là nếu mà bạn không phân biệt được hai cái version này thì bạn rất dễ chọn nhầm IDE trong cái workflow của mình. Ok, thì để mọi người dễ dùng thì mình sẽ nhìn vào cái bảng so sánh trực quan này. Thì đầu tiên là Google Antivirus 2.0. Thì đây thực chất là một cái nền tảng chạy độc lập, có thể chạy dưới dạng là desktop app hoặc là CLI. Thì tư duy của nó là headless. Thì khi mà bạn giao cho nó một cái task chẳng hạn, thì nó sẽ phân rã cái tác vụ đấy và giao cho những cái sub agent chạy ngầm dưới hệ thống để có thể build này, test này, coding này, và trả về kết quả cho các bạn. Thì tiếp theo là phần thứ hai là Google Anti-Gravity IDE. Thì đây thực chất là một cái trình soạn thảo thôi, nó giống hệt Visual Code. Thì các bạn có thể xem code này, view code này, chỉnh sửa code ngay trên ngay trên tác vụ của mình, và mình sẽ có thể được có sự support của AI về cái việc gõ code này chẳng hạn. Thì nói tóm lại thì Google Anti-Gravity IDE nó chính là một cái trình soạn thảo, và bạn có thể thực hiện các cái lệnh thủ công ở trong này. Ok, vậy thì tại sao Google lại chuyển dịch sang cái hướng mà AI Agent Model tốn nhiều tài nguyên như vậy? Thì câu trả lời chính nằm ở Gemini 3.5 Flash và Gemini 3.1 Pro. Thì hãy chuyển dịch sang Top Intelligence Index. Thì hai sản phẩm của Google đạt điểm số cực kỳ ấn tượng, chỉ xếp sau các cái model xử lý nặng như là Gross Output 4.8 và GPT 5.5. Nhưng khi chuyển sang tab Cost và Speed thì mình mới thấy cái điểm khác biệt ở đây. Thì model của Google là Gemini 3.5 Flash đạt tốc độ xử lý lên đến 192 token trên giây, nhanh gấp 3 lần so với Claude và GPT. Thì với tốc độ này, cái tốc độ xử lý multi-agent trong các task của mình trở nên nhanh hơn, thì thậm chí nó là tức thì luôn và sẽ không gây cản trở gì so với developer. Và điều quan trọng hơn thì cái chi phí cost ở đây thì chưa bằng 25% so với các đối thủ cạnh tranh. Ok, không chần chừ gì nữa thì ngay bây giờ mình sẽ cùng mở máy và kiểm chứng các cái tính năng của Google Anti-Gravity 2.0 này nha. Ok, thì đây là trang chủ của Google Anti-Gravity. Thì các bạn có thể truy cập đường link là antigravity.google. Đầu tiên thì mình sẽ chọn vào phần product này. Thì đây sẽ có các option cho các bạn lựa chọn như là 2.0 này, CLI này, IDE này, hoặc là SDK này. Tiếp theo thì mình sẽ chọn đến phần use case. Thì ở đây sẽ có như là enterprise này, frontend này, full stack này, science này. Tiếp theo thì mình sẽ scroll xuống. Thì đây thì Google Anti-Gravity giới thiệu bạn, đây là một cái app mới của Google nha, thì nó sẽ giống với phần CodeX mà mình đã giới thiệu trước đó. Thì ở đây thì Google Anti-Gravity thì cái app này sẽ chủ yếu là sẽ điều khiển những cái multi agent parallel để có thể hỗ trợ mình trong những cái công việc tác vụ trong những cái workspace này, hoặc là automate này. Tiếp theo thì là Anti-Gravity CLI. Thì ở đây thì mình sẽ chuyên dùng cho những cái phần liên quan đến coding này. Mình sẽ sử dụng terminal để mình giao tiếp với Anti-Gravity, thì nó rất là nhẹ và nhanh. Tiếp theo đến phần SDK thì phần này khá là mới. Thì phần SDK này sẽ là phần Custom Agent của Google Anti-Gravity. Thì các bạn có thể nhúng những cái SDK này vào trong những cái project của các bạn để các bạn có thể sử dụng nó. Thì SDK này sẽ sử dụng Python nha. Tiếp theo là Anti-Gravity IDE. Thì cái này thì ở những phần trước đó thì mình cũng đã giới thiệu rồi.
Thì ở đây thì Google đã giữ nguyên và chỉ có update thêm những cái tính năng mới thôi. Thì ở đây cái IE này sẽ giúp mình trong cái phần đọc code này, code base này, và phần giao tiếp với về mặt giao diện. Ok, thì tiếp theo thì mình sẽ download. Thì ở đây thì mình cũng sẽ có các option download cho macOS này, Windows này, Linux này. Khá là cơ bản đúng không? CLI thì mình sẽ sử dụng là terminal này, nhưng dùng câu lệnh này, IDE này và SDK. Thì ở đây thì mình hiện tại thì mình đang sử dụng là Antivirus 2.0 và IDE. Thì từ khi mà mình sử dụng á, thì từ 2.0 này thì mình có thể switch sang IDE và mình sử dụng song song hai cái option này cũng khá là hiệu quả. Ok, thì các bạn sẽ download về. Ok, thì đây là giao diện của Google Anti-Gravity 2.0 mà các bạn sẽ tải xuống. Thì ở đây thì mình đã tải trước đó rồi, thì mình cũng đã sử dụng một thời gian và mình cũng đã có các project trước đó rồi. Thì ở đây nhìn tổng quan thì các bạn có thể thấy là giao diện nó khá là giống so với code X, thì nó cũng không khác gì nhiều lắm. Thì ở đây nó sẽ có một điểm là như mình đã nói, thì ở đây thì mình sẽ có một cái nút là Open IDE. Thì ở đây thì các bạn có thể từ cái Google Antivirus 2.0 app này thì bạn có thể mở ra cái phần Google Antivirus IDE, thì nó khá là tiện. Thì ở đây các bạn cũng sẽ có các phần nhập prompt này, chọn có model là model đang hot hiện nay là Gemini 3.5 Flash này. Bạn cũng có thể dùng Output hoặc là Sonnet, thì Google cũng đã có tất cả các option này rồi. Thì ở đây thì mình cũng sẽ nói qua về một phần là local và new worksheet. Local thì khi mà các bạn sử dụng với project ở trên local mình á, thì mặc định sẽ là local. Hoặc nếu các bạn muốn sử dụng new worksheet thì cái new worksheet này là cái gì? Cái new worksheet này nó sẽ available với Git, thì các bạn sử dụng nào Git thì các bạn sẽ hiểu. Nhưng nếu mà các bạn nào chưa sử dụng Git thì mình sẽ giới thiệu qua là ví dụ các bạn sử dụng prompt và có nhiều những cái agent á, thì các bạn sẽ sử dụng cái new worksheet này. Thì new worksheet này nó sẽ tách ra cho các bạn thành các cái branch, các cái nhánh á. Thì những cái brand này khi mà tách riêng ra thì những cái agent ở trong đó sẽ hoạt động độc lập, và khi nào thì nó sẽ hoạt động độc lập thì nó sẽ không bị conflict với nhau. Thì ví dụ như là mình có agent 1, agent 2, agent 3 thì sẽ hoạt động trên những cái worksheet khác nhau, sẽ không đụng với nhau. Thì tí nữa mình sẽ demo cho các bạn. Ok, thì trước tiên thì đi vào phần demo tạo một cái website đơn giản. Thì mình sẽ đi vào phần setting nha. Ở đây thì đầu tiên là sẽ có phần account này. Phần account này thì khá là cơ bản. Đầu tiên là sẽ có phần enable telemetry này, phần marketing email này. Thì hai phần này thì phần đầu tiên là enable telemetry, thì khi mà các bạn bật á thì antivirus sẽ tổng hợp những cái dữ liệu của các bạn để enhance cái performance hơn. Thì ở đây mình sẽ bật. Còn cái marketing email này là các bạn sẽ nhận những cái tip, những cái update này, những cái promotion từ Google Antivirus về email, thì ở đây mình sẽ tắt đi. Tiếp theo là phần account, thì ở đây thì mình đang sử dụng gói là Google AI Pro, thì các bạn cũng có thể upgrade lên. Ở đây là email của mình. Thì nói đến các phần account này thì sẽ show cho các bạn. Ở đây chính là những cái giá mà các bạn sẽ trả để sử dụng Google Gemini. Thì ở đây mình sẽ đang sử dụng gói Google AI Pro này, thì nó rơi vào khoảng là 20 đô một tháng. Thì ở đây thì gói cao nhất là gói AI Ultra thì nó rơi vào khoảng hơn 100 đô một tháng. Thì các bạn có thể tùy cái mục đích của các bạn thì các bạn có thể sử dụng những cái gói của mình. Thì đây sẽ có gói AI Plus này, rẻ hơn một chút, thì các bạn có thể đọc những cái rule này, thì nếu mà nó sẽ phù hợp với nhu cầu các bạn thì các bạn có thể mua nha. Thì ở đây thì mình đang sử dụng gói Google AI Pro thì mình thấy dùng cũng khá là ổn, cũng đủ so với mình dùng. Ok, tiếp theo là đến phần permission. Thì ở phần permission này thì các bạn có thể config những cái quyền này, những cái rule này của từng cái project
để tránh bị rủi ro trong quá trình AI làm việc. Thì đầu tiên là phần Project Specific Setting. Thì ở đây thì mình sẽ có thể config đến từng các cái project của mình, từng các cái folder. Tiếp theo là phần File Permission. Thì ở phần File Permission này thì sẽ có phần File Access Rule. Thì ở đây thì mình có thể define được từng cái file read này hoặc là file write này đến từng các cái đường dẫn cụ thể của mình. Ok. Tiếp theo là đến phần Network Permission thì cũng tương tự. Mình có thể define được những cái network allow hoặc là deny đến từng các cái link trang web. Tiếp theo phần Terminal Tuning Permission. Thì ở đây thì sẽ có phần Terminal Comment này. Mình có thể define được những cái comment nào mà mình muốn allow hoặc là deny này. Tiếp theo là phần Comment Outside Sandbox. Thì Comment Outside Sandbox có nghĩa là các bạn có thể trong quá trình AI agent của mình chạy á, thì mình sẽ nằm trong cái môi trường sandbox. Còn nếu các bạn không muốn agent vượt qua giới hạn trong môi trường sandbox thì bạn có thể define ở đây. Tiếp theo phần tương tự với phần MCP tool thì các bạn có thể define ra được những cái external tool này, model context protocol ở đây. Mình có thể define được cái MCP tool. Ok, tiếp theo là đến phần appearance. Thì ở cái phần appearance này thì các bạn có thể config ở những cái style theme của các bạn. Thì có thể mình hay dùng dark này, bạn có thể dùng light này hoặc là custom này. Ở đây bạn có thể config được background này hoặc là accent này. Ok, tiếp theo là đến phần model. Thì trong phần model này thì mình có thể config được những cái model và view được những cái quota của mình sử dụng. Thì đầu tiên là phần Enable AI Credit, thì phần này khá là quan trọng. Từ đây thì mình đang tắt nó đi, nhưng mà khi mà các bạn bật lên á, thì khi mà các bạn hết những cái model miễn phí ở dưới này rồi này, thì mà các bạn vẫn tiếp tục dùng á, thì AI sẽ Anti-Gravity sẽ tự động tính tiền vào các cái request limit đấy của các bạn. Thì ở đây thì mình đang tắt đi, thì khi mà hết những cái model ở bên dưới này thì mình sẽ không sử dụng nữa, và để tránh các việc mất tiền. Tiếp theo thì model quota, thì ở đây các bạn có thể nhìn thấy đây là các cái model mình đang được sử dụng. Thì ở đây sẽ có 1, 2, 3, 4, 5 vạch. Thì đây là full. Thì khi mà các bạn dùng thì tự động model sẽ trừ dần những cái token của các bạn đi. Thì sau đó thì sẽ refresh sau khoảng 5 giờ thì sẽ refresh. Thì ở đây cũng khá là nhiều. Nhưng mà một lưu ý là khi mà các bạn dùng Cloud Sonet và Cloud Output á, thì các bạn dùng một trong hai thì nó sẽ tính tiền luôn cho cả hai, chứ nó không, các bạn không thể dùng hai cái riêng biệt được, có nghĩa là nó sẽ tính tiền cho cả hai cái này cùng với nhau. Ok, tiếp theo đến phần customization. Thì phần customization này cũng khá là quan trọng. Thì ở đây thì các bạn có thể nhìn thấy là token use. Thì cái phần này thì có nghĩa là những cái MCP tool hoặc là những cái skill nào mà các bạn có trong những cái project thì sẽ được thêm vào đây. Thì để như vậy, để Google Anti-Gravity có thể duy trì được những cái context, những cái ngữ cảnh trong lúc mà xử lý các cái prompt của mình, thì các bạn thêm càng nhiều thì sẽ tốn càng nhiều token ở đây. Thì ở đây thì mình có thêm hai cái MCP server là test sprite này, và Google Stick thì cũng chỉ tốn chưa đầy khoảng 1% thôi, thì các bạn có thể thêm thoải mái. Ok, thì tiếp theo đến phần MCP server, thì ở đây các bạn có thể thêm MCP server này. Thì ở đây thì các bạn có thể thêm được rất nhiều Firebase này, Cloud Run này, GitLab này. Thì tùy vào nhu cầu thì các bạn sẽ thêm nha. Tiếp theo đến phần Build with Google Plugin. Thì cái Build with Google Plugin này thì đây là những cái plugin của hãng của Google, thì các bạn có thể tùy vào nhu cầu các bạn có thể sử dụng và download. Ok, thì những cái plugin này và những cái skill nó chính là những cái core của Google Anti-Gravity. Các bạn muốn sử dụng tốt, các bạn muốn thành thạo Google Anti-Gravity thì các bạn sẽ sử dụng những cái MCP tool này hoặc là những cái skill này, thì nó mang đến cho bạn những cái trải nghiệm khá là hay và nhanh nữa. Ok, tiếp theo đến phần browser.
Thì trong quá trình mà phát triển thì Google Anti-Gravity sẽ sử dụng Google Chrome làm cái browser của mình, hoặc là mình sẽ có thể sử dụng những cái subagent và typing là browser, thì tự động những cái web thì tự động Google Anti-Gravity sẽ mở những cái trình duyệt và mở những cái đến cái website đấy của mình. Thì nó dẫn một điều là trong trường hợp mà Google những cái agent của mình cần thực hiện những cái đoạn mã JavaScript để automate này, hoặc là xử lý các cái trường trên form á, thì ở đây thì mình đang để request review này, thì có nghĩa là AI sẽ hỏi thì các bạn có thể chọn những cái option khác như là disable này, hoặc là ongoing proceed này. Ok, tiếp theo đến phần actuation permission, thì cái này là các bạn sẽ config những cái URL, các bạn có thể deny hoặc là allow nó, thì các bạn có thể config ở trong phần phần này. Ok, tiếp theo phần cuối cùng là phần app. Thì ở đây thì phần prevent sleep này thì có nghĩa là khi mà các bạn build một cái website nặng chẳng hạn, thì Google Anti-Gravity có thể tiêu tốn khoảng 30 phút. Thì ở đây thì khi mà các bạn bật option lên thì máy tính của bạn sẽ tự động không rơi vào cái trạng thái sleep. Thì nhưng mà khi mà các bạn tắt đi thì có thể máy tính của bạn sẽ tự động rơi vào trạng thái sleep, mà khi mà để lâu quá mà không ai tác động vào. Thì ở đây thì mình vẫn đang tắt đi. Tiếp theo đến phần keep in menu bar, thì cái này thì có nghĩa là nếu mà bật lên thì những cái process của bạn sẽ tự động chạy trên cái background trong cái menu bar này. Thì ở đây thì mình đang bật lên. Cuối cùng là phần notification setting, thì ở đây thì đơn giản là những cái thông báo của Google Anti-Gravity thôi. Thì ở đây thì mình đang cài đặt và bật nó lên. Ok, thì vừa rồi thì mình đã nói sơ qua cho các bạn về các cái general của Google Anti-Gravity rồi. Thì ở phần tiếp theo thì mình sẽ thực hiện build ra một cái website, và mình sẽ demo những cái tính năng còn lại của Google Anti-Gravity 2.0 nha. Ok, trong phần này thì mình cùng với các bạn sẽ tạo nên một cái website học tiếng Anh, thì sẽ bao gồm backend, frontend và QA nha. Thì đầu tiên thì mình sẽ giới thiệu về cái nút OpenAI này. Thì ở đây thì mình đang ở Anti-Gravity App này. Thì khi mình bấm vào OpenAI thì tự động mình sẽ hiển thị một form của Anti-Gravity IDE. Thì cái này rất là tiện lợi trong lúc bạn làm việc. Ví dụ như là bạn đang đứng ở folder AM Extension này, thì khi mà các bạn muốn xem code chẳng hạn, thì các bạn có thể mở nút OpenAI này, thì mình có thể vào đây mình xem cái source code của cái dự án của mình có chỉnh sửa ở đây. Thì cái này khá giống với cơ sở thì mình đã giới thiệu ở trước. Ok, thì bây giờ mình sẽ cùng làm việc song song với hai hai IDE này nha. Thì tiếp theo thì mình sẽ có một cái prompt như này. Đây, đây chính là prompt mình. Thì cái prompt này các bạn có thể tự define ra, hoặc các bạn có thể lên sử dụng ChatGPT hoặc là Google Gemini để mình có thể reference được những cái prompt này. Thì ở đây thì mình sẽ tạo nên một app học tiếng Anh này, và tên là Aura English này. Thì về cơ bản thì mình sẽ có ba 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 agent chạy song song với nhau. Thì ba agent đây thì mình sẽ có backend này, frontend này và QA. Thì backend mình sẽ define ra những công việc như là những cái rule, là đầu tiên là green architecture này, domain driven này. Thì mình sẽ dùng technology là Spring, và database là Postgres. Thì đây mình sẽ build ra những cái API để frontend sẽ cùng làm việc cùng. Tiếp theo thì là frontend thì mình sẽ sử dụng React cộng với TypeScript. Thì mình sẽ build ra một cái React single page sử dụng Tailwind này. Tiếp theo thì phần library thì mình sẽ sử dụng Section UI để nâng cao được cái giao diện của mình. Về phần design thì mình có sử dụng 3D này, mình có sử dụng cinematic này để sinh ra được những cái hiệu ứng. Cuối cùng là phần QA thì để đảm bảo cho cái chất lượng sản phẩm của mình, automation và testing, thì mình sẽ sử dụng test những cái GPA repository này, unit test này.
Ờ, về phần frontend thì mình sẽ dùng Flywire này để test này. Và đặc biệt ở chỗ này thì mình có define ra một dòng này, có nghĩa là collaboration protocol, thì có nghĩa là khi mà làm việc trước khi gen code ở backend thì tất cả các rừng sẽ làm việc per review với nhau và sẽ tuân thủ theo một cái Open API chuẩn và tránh cái việc mà cross hoặc là mismatch thông tin, có nghĩa là ở đây thì các agent backend frontend sẽ làm việc giống như là một team với nhau, thì sẽ có những cái trao đổi thông qua lại với nhau để đảm bảo được cái đầu ra sản phẩm của mình một cách chuẩn chỉ nhất. Thì ở đây thì mình sẽ chọn model mới nhất, mình sẽ test là Gemini 3.5 Flash này. Thì ở đây sẽ có lâu này 20 đường thì mình sẽ chọn 2 nha. Ở đây thì mình sẽ chọn local, mình sẽ không không sử dụng new worksheet thì mình sẽ demo sau. Ở đây thì mình sẽ sử dụng local và mình nhập ROM. Ấy thì các bạn có thể nhìn thấy thì mình đang khởi chạy thì model đang đọc cái prompt của mình và bắt đầu phân tích. Ok thì mình sẽ đợi một khoảng thời gian nha. Ok thì mình sử dụng Gemini 3.5 Flash thì mình không thể tin được là sau chỉ khoảng 22 giây Gemini 3.5 Flash đã gen ra cho mình được file plan rồi. Thật là quá nhanh luôn. Thì đây chính là cái file plans của mình là Aura English. Thì ở đây thì AI sẽ nốt ra cho mình những cái important ở đây. Thì mình sẽ có database này, config này. Thì mình sẽ sử dụng Docker Compose và mình sẽ sử dụng in-memory hash2 database. Thì đây chính là những cái DB của mình. Thì phần Docker này liên quan đến phần DevOps thì nó nôm na sẽ là nó sẽ là một cái file mà để deploy được cái database lên này. Tiếp theo là phần space này, phần initial content này. Tiếp theo là đến file YAML của mình. Tiếp theo đến phần backend thì mình sẽ lưu trữ trong folder backend này. Frontend thì AI sẽ lưu trữ trong folder frontend, thì sẽ bao gồm các shortcode và tương tự phần QA cũng vậy. Thì ở đây Gemini 3.5 Flash sẽ đưa ra cho mình một cái high overview luôn. Thì đây sẽ là client này, đây là dashboard này, thì sẽ có phần 3D này, phần flashcard này. Khi mà mình chọn thì sẽ call API thông qua những cái data mapping và sẽ call xuống tầng backend. Frontend của mình sẽ định nghĩa những cái giao diện và call API sẽ đến phần backend, sau đó phần backend xử lý đến database. Thì đây khá là một cái flow khá là đơn giản nhưng mà rất là chuẩn đấy. Backend của mình thì ở đây sẽ có phần clean này, phần architecture này. Đây chính là những cái rule của Springboot để tạo ra những cái API. Sẽ có phần service này, sẽ có phần repository này và những phần config. Thì nếu mà bạn nào làm sâu về Springboot thì bạn sẽ hiểu. Còn đây là phần frontend này. Frontend thì cũng sẽ có những folder chứa những cái UI này, những context này, những cái hook này. Phần test này, thì mình sẽ test trên cổng 5173. Ok, đây là những cái câu lệnh của mình thôi. Thì ok thì mình sẽ proceed cái plan này. Ok thì ở đây Google Gemini sẽ thực hiện define ra những cái task mà trong những cái video trước thì mình cũng đã giới thiệu là cái vòng for loop. Thì đầu tiên là AI sẽ tạo ra những cái task và subtask để có thể thực hiện. Ok thì ở đây mình đã thấy Antivirus đã thực hiện những cái sub agent này. Đây là sub agent frontend này, đây là sub agent backend này. Thì ở đây mình sẽ approve những cái câu lệnh mà Antivirus hỏi mình. Ở đây thì mình đang có 2 sub agent chạy. Thì nếu mà bạn define ra 5 hoặc 6 agent cũng ok, nhưng mà nó sẽ tùy thuộc vào cái project của bạn và dự án của bạn. Thì ở đây project của mình thì mình sẽ sử dụng đến 2 agent thôi. Thì khi mà frontend và backend xong thì
Google Anti-Gravity sẽ kích hoạt đến agent thứ ba là QA, thì mình thấy khá là tiện. Thì đây mình đang tưởng tượng như đây là một team hoạt động trong một dự án luôn. Frontend thì đang làm việc frontend và backend làm việc của backend, và nó sẽ đảm bảo là sẽ tuân thủ theo cái rule collaboration protocol này. Ok, thì bây giờ mình sẽ ngồi đợi frontend và backend ra code. Ok, thì ở đây thì khi mà sau khoảng 3 phút và khoảng 2 phút thì frontend và backend đã generate code của mình xong, thì Anti-Gravity sẽ tự động trigger subagent thứ ba, đó chính là QA automation. Ở đây thì mình có thể bấm vào và mình xem chi tiết những cái phần mà agent QA của mình đang thực hiện. Thì ở đây quá trình làm khá là tuần tự, từ frontend và backend code song song. Sau đó khi mà hoàn thành form thì một sub agent là QA của mình sẽ vào và testing. Ok, thì đây QA của mình đang testing, thì nốt phần QA này thì mình đã có thể hoàn thiện website của mình, và các bạn cùng chờ nha. Ok, thì cuối cùng website của mình đã generate xong. Thì vừa rồi phát sinh ra khi mà QA automation test á, thì phát sinh ra bug. Thì tiếp đó thì nếu mà bug của frontend thì sub agent frontend sẽ fix, và nếu là bug của backend thì sub agent backend sẽ fix, thì tạo ra một vòng lặp, và nó chính là vòng lặp của product tạo ra cái sản phẩm của mình. Thì sau một khoảng thời gian thì cuối cùng thì QA automation đã test hết bug và có thể review được cái sản phẩm của mình. Thì ở đây thì sau khi ra code xong thì AI sẽ cho ra mình một cái file walkthrough này, để mình có thể xem được cái tổng quan về cái việc mà Spring Boot này, frontend, backend và test. Thì nếu mà các bạn muốn xem code thì các bạn có thể bấm vào Open IDE này. Ở đây thì ở đây chính là những cái phần code mà Google Gemini đã sinh ra cho mình, thì nó sẽ nằm ở đây. Và đây thậm chí các bạn cũng có thể sử dụng cái prompt của mình để chỉnh sửa code nhé. Thì bây giờ thì mình sẽ thử vào trong cái website của mình. Từ đây thì website frontend là localhost 5173 này, còn H2 database là 180.0. Từ đây mình sẽ vào website. Ok. Ok, thì đây chính là Aura English của mình. Thì như mình có thể thấy là mình sẽ học bằng những cái ca này. Ở đây thì mình sẽ có thể chọn tối này, sáng này. Ok, mình thích tối thì mình sẽ để tối nha. Thì đây là một cái reset start này, thì chắc là sẽ reset lại cái cạc này thôi. Đây thì mình sẽ có daily này, current daily goal này, uh, mình bấm vào. Ồ, đây có vẻ là hơi bị lỗi này. Ờ, âm thanh này, âm thanh có vẻ hơi rè. Nhưng mà ở đây mình thấy làm sao để tạo được cạc này nhỉ? Ờ, ok, ở đây thì mình chưa thấy phần tạo cái cạc này, thì ok không sao, thì mình sẽ có thể hỏi AI và fix. Thì khi mà prompt đầu tiên thì AI chắc sẽ không không thể làm ra chuẩn chỉnh được, hoặc do prompt mình sai. Thì ở đây thì mình sẽ hỏi AI vậy. Ờ, how to create my cast, để mình sẽ hỏi AI xem. Ở đây thì AI sẽ có nghĩa là ở đây thì mình sẽ thêm những cái cạc này ở trong database luôn, chứ mình không thể form. Thì cái này là khá là cao là do lỗi của mình. Thì cái prompt của mình chưa có phần tạo card, thì AI mình sẽ phải insert những cái data vào trong database. Thì ở đây thì mình sẽ thử
login vào trong database nha. Ở đây là mình sẽ dùng H2 database. Ô, ở database not found mình có copy lỗi này và mình sẽ nhờ AI fix. AI đang check lại file DB của mình thì ok, đây chính là URL này, password đăng nhập. Ok, đã thành công. Mình sẽ connect vào. Connect. Ok, thì đây chính là phần database của mình. Thì sẽ có phần flashcard này. Select sound from flashcard. Ở đây trên giao diện mình đã thấy có khá nhiều flashcard rồi. Ờ, ok, thì mình sẽ thử insert vào. Run. Đã insert thành công. Thì mình sẽ quay lại giao diện. Ờ, ở đây vấn đề không phải là do database rồi, vấn đề là mình đang hiểu là khi mà mình quay cái card này lại thì sẽ phải có một nút để mình biết là mình đã đánh giá được hay chưa. Thì ở đây mình đang nghĩ là do lỗi giao diện rồi. Ờ, ờ, ok, thì mình sẽ fix. Can not click action forgot has put fix. Ok, thì mình sẽ sử dụng prompt và nhờ AI fix. Thì ở đây vấn đề không phải do data mà mình sẽ phải kích được vào một trong những nút này thì mình sẽ ok, thì rất nhanh thì frontend đã fix luôn cho mình và mình sẽ submit này. Sau đó thì mình sẽ phải test. Mình sẽ đợi một khoảng thời gian để xem agent test của mình có test ra bug hay không. Ok, đã test ra bug và phần backend sẽ phải sửa lại. Khá là hay. Sau khi sửa lại thì phần sub agent frontend của mình cũng phải update theo. Ok, tiếp tục chạy lại Spring Boot này. Với tiếp tục test, khi nào pass hết tất cả các test case thì mới ok. Thì ok, đã pass hết tất cả test case rồi. Thì bây giờ mình sẽ quay lại. Ok, mình đã thấy có vẻ ổn hơn rồi. Ok, mình sẽ chọn một trong các option. Perfect. Ờ, perfect. Ok. Ờ, good for hash. Ok, mình thấy khá là chuẩn chỉ rồi. Thì ở đây thì mình sẽ có thể phát triển thêm những cái tính năng như là tạo mới các cái review card này thì sẽ không phải vào database để thêm nữa. Hoặc là các bạn có thể muốn update được những cái card này
Hoặc là các bạn có thể phát triển thêm rất rất nhiều tính năng. Thì một prompt của mình lúc đầu thì sẽ không thể nào perfect được, bạn sẽ phải chỉnh sửa nó, phát sinh lỗi thì mình sẽ chỉnh sửa nó thì nó sẽ ok hơn, thì cái website của mình sẽ ổn hơn. Ok. Ok, bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn về cách sử dụng những cái action default của Google Anti-Gravity nha. Thì ở đây thì các bạn sẽ gõ sược cho mình. Thì ở đây sẽ có 5 cái option default mà Google Anti-Gravity sẽ get ra cho mình. Thì đầu tiên là phần goal này. Goal này thì khi mà các bạn muốn cái task của các bạn mà AI agent hoàn thành mà sẽ hoàn thành liên tục luôn mà sẽ không phải hỏi mình một cái gì, thì khi mà bạn có việc đi đâu thì bạn có thể dùng cái goal này để tránh trường hợp mà AI agent dừng giữa chừng mà bạn không có ở đó. Cái thứ hai là schedule, thì đây đây là một cái lên lịch, thì các bạn có thể dùng option này để lên lịch cho những cái task của các bạn. Cái thứ ba là browser, thì browser thì khi mà bạn sử dụng thì agent sẽ tự động mở trình duyệt của bạn và tương tác với website của mình. Thì cái này thì tester khá là hay dùng. Cái thứ tư là Grill Me, thì ở đây thì agent sẽ sẽ như là một người interview và sẽ hỏi lại mình những cái về cái prompt của mình để chốt được cái plan mà agent review. Cái thứ tư là Teamwork Preview, thì cái này thì vừa rồi mình đã demo cho các bạn rồi, nhưng mà thay vì vừa rồi mình chỉ định là có bao nhiêu agent thì cái Teamwork Preview này sẽ dựa vào cái prompt của mình và sẽ auto scale những cái sub agent để phù hợp với ngữ cảnh và cái prompt của mình. Ok, thì bây giờ mình sẽ demo cái schedule này nhá. Từ đây mình sẽ thực hiện prompt. Ờ, mình sẽ tạo ở đây thì sau mỗi ngày á thì vào lúc 8 giờ thì agent sẽ tự động scan backend của mình để tìm ra những cái code, những cái issue, những cái bug liên quan đến bug này hoặc là security này, hoặc là vuln này, và sẽ tạo cho mình một cái báo cáo report bằng file markdown cho mình để mỗi sáng khi mà mình đến công ty mà mình có thể review được. Thì đây mình sẽ dùng option là schedule, thì mình sẽ chạy. Ok, thì ở đây thì agent. Ok, khi mà agent chạy xong cái prompt của mình thì ở đây sẽ có một cái process task running ở đây. Thì đây sẽ là agent sẽ tự động define cron của mình này vào lúc 8 AM này, và đây chính là cái prompt của mình luôn. Thì mỗi khi đến 8 giờ thì agent sẽ tự động chạy cái cron job của mình. Thì nó tương tự như cái phần schedule task này. Thì các bạn có thể define ở đây nhá. Các bạn bấm vào new chọn name này, khai giờ prompt, thì nó cũng sẽ giống giống với cái schedule task này ở đây, mà đây là mình khai ở mức hệ thống, còn trong này thì mình sẽ chỉ khai ở mức project, ở trong project này thôi. Ok. Ok, và đó là chia sẻ của mình về Google Antivirus 2.0. Thì nếu bạn có chia sẻ hoặc là câu hỏi gì thì bạn có thể để lại một comment phía bên dưới nha, thì mình sẽ trả lời. Và đừng quên like, share, subscribe để không bỏ lỡ các video công nghệ tiếp theo nha. Xin chào và hẹn gặp lại.